Chào mừng các bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món bánh chuối dừa khoai lang nhé. Chúng mình cùng vào bếp nào. Nguyên liệu chúng ta chuẩn bị gồm dừa chúng ta nạo nhỏ và xay nhuyễn như thế này nhé. Chuối, khoai lang, bột năng, đường, vừng. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ đổ dừa này vào trong một cái tô lớn. Sau đó chúng ta đổ bột năng vào cùng. Và chúng ta trộn lẫn phần dừa và phần bột này với nhau. Sau đó chúng ta sẽ đổ nước vào từ từ. Chúng ta vừa đổ nước vừa đảo. Và để làm như thế này để cho tránh bột của chúng ta không bị nhão nhé. Sau đó chúng ta dùng tay để nhào bột thành bột khối như thế này. Và chúng ta ủ bột trong khoảng 15 phút nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cho phần chuối, phần khoai lang chín và phần đường vào trong cối và chúng ta nghiền nhuyễn. Tiếp theo chúng ta sẽ đổ phần hỗn hợp vừa nghiền này vào trong bột để chúng ta đảo cùng. Tiếp theo chúng ta sẽ cho chảo lên và cho dầu vào để rán bánh. Khi dầu sôi chúng ta sẽ múc từng thìa bột và cho vào trong chảo. Và chúng mình sẽ làm lần lượt như vậy cho đến hết số bột nhé. Và đây là thành phẩm của mình. Các bạn thấy không ạ? Món bánh rất là vàng và khi ăn có mùi thơm của dừa hòa quyện với mùi thơm của chuối và vị bùi bẻo của khoai lang tạo nên một hương vị rất là đặc biệt của món bánh này. Các bạn hãy làm cho gia đình của mình cùng thưởng thức nhé. Nếu thấy video của mình hay, hãy cho mình một like và đăng ký kênh để nhận được nhiều video mới từ mình nhé. Chúc các bạn thành công.
Và các bạn nhớ chia sẻ cho bạn bè của mình cùng làm món bánh tuyệt vời này nhé.